Hôm nay tao sẽ kể về một bộ phim, có thể nói là khá rùng rợn đấy. Vừa biến thái, vừa hài hước, lại còn rất phong cách. Và cái tuyết của nó sẽ khiến mày câm họng luôn đấy. Ngay cả tao đây, xem đến giữa phim còn không biết mình đang xem cái gì nữa. Tao thật sự bị mất phương hướng hoàn toàn. Bộ phim này rốt cuộc thuộc thể loại gì vậy trời ơi. Thôi không nói nhiều nữa, vào luôn nhé. Chuyện bắt đầu với một gia đình 7 người vừa mua được một căn nhà lớn. Tao sẽ không giới thiệu từng người một đâu, nhà đông người quá, đặt tên cũng mệt lắm. Cứ gọi là ông bà nội, ba mẹ cho gọn. 3 đứa con, một chị cả và 2 thằng em trai. Trước đây gia đình này sống chen chúc trong một căn chung cư nhỏ xíu, ồn ào lộn xộn đủ thứ. Ông bà nội trước đây cũng không ở cùng được, vì nhà không đủ chỗ, không thể nhét từng đó người vào, nên người cha trong nhà đóng vai trò trụ cột của cả gia đình. Ước mơ cả đời của ông là làm việc chăm chỉ, dành dụm tiền mua một căn nhà rộng để cả nhà được sống sum vầy. Sau bao nhiêu năm cố gắng không ngừng, vẫn chưa đủ tiền mua được nhà, thì gần đây môi giới giới thiệu cho ông căn này, giá cực kỳ hời, lại là biệt thự view biển độc lập, giá chỉ bằng một nửa thị trường thôi, còn được vay ngân hàng nữa. Nghe nói chủ nhà cần bán gấp, không rõ lý sao. Tóm lại là hàng hiếm, chậm tay là mất. Thế là ông bố quyết định chốt luôn, rồi dẫn cả gia đình hân hoan dọn vào căn nhà mới. Bữa cơm đầu tiên, bà nội có lẽ vì tuổi cao lại hơi có dấu hiệu lú lẫn, cứ trợn mắt nhìn chằm chằm lên tầng 2. Chẳng ai hiểu bà nhìn cái gì. Bà nội này có vẻ nhìn thấy thứ gì đó, như thể đang nhìn thấy người vô hình vậy. Rồi ngay tối đó, mọi thứ bắt đầu trở nên kỳ lạ. Cô chị cả đang ngủ ngon lành, đang ngáy đều đều thì cái tivi chẳng ai đụng, tự nhiên bật lên rồi cứ thế phát. Cô ta mơ màng ngồi dậy, tắt đại đi rồi nằm xuống ngủ tiếp. Sang ngày hôm sau, cô chị cả trông bơ phờ hẳn, như bị rút hết sinh khí vậy, mặt mày tái nhợt, trông không có chút sức sống nào. Còn thằng em trai lớn thì đang ngồi học trong lớp, cứ ngáp ngắn ngáp dài, như người chưa ngủ đủ giấc, cứ gật gù mãi. Bạn cùng lớp còn trêu nữa, kiểu như mày ngủ nhiều thế mà vẫn buồn ngủ à? Nhìn mày như người mất hồn ấy. Nó cũng chẳng để tâm. Đến lúc tan học chuẩn bị về nhà, thì một cô bé tên Điền Tử ở lớp bên chạy theo chặn nó lại. Cô bé này có khả năng đặc biệt, gọi là âm dương nhãn, tức là có thể nhìn thấy những thứ người thường không thấy được. Thằng kia ngơ ngác không hiểu, ý là mình có quen nhau không? Điền Tử bảo không quen. Vậy thì cô tán tỉnh tao à? Điền Tử bảo tán tỉnh gì chứ? Tao thấy dạo này mày trông tiểu tụy lắm, mày có gặp chuyện gì kỳ lạ không? Thằng kia nói, mày sao biết? Nhà tao mới mua, đó, không đắt tiền lắm, biệt thự độc lập, view biển luôn. Điền Tử nghe xong mặt biến sắc, ôi trời ơi, mày ở đó thật à? Vậy thì cẩn thận đó ngay. Nói xong quay đầu đi thẳng. Tối hôm đó cô chị cả đang ngủ trong phòng, cái tivi lại tự bật lên lần nữa, nhưng lần này khác rồi. Cô ta cầm điều khiển tắt thế nào cũng không tắt được, như bị chập điện, cứ tự phát mãi. Đang lúc không biết phải làm gì, khóe mắt cô ta liếc vào góc phòng, thấy một bóng người đứng đó. Cái gì đây trời? Chuyển sang phòng bên kia nhé. Nửa đêm thằng em út muốn đi vệ sinh, nhưng giờ không dám đi một mình, nhà lại rộng. Nó bèn gọi anh ơi anh đi cùng em lên nhà vệ sinh với. Thằng anh ngủ như chết, gọi mãi không dậy nổi thôi đành tự đi một mình vậy. Khi đi ngang qua hành lang tầng 2, ngoái đầu lại thì thấy ai? Thấy chị cả. Đừng cứng đơ như người đang mộng du. Thằng em hoảng loạn không biết chuyện gì. Chị ơi chị làm sao vậy? Sao chị giờ lại giống bà nội vậy? Bố chị bị lú rồi sao? Vừa bước tới gần, bị chị đẩy mạnh một cái văng ra. Nghe tiếng khóc thằng anh lập tức chạy xuống xem có chuyện gì. Quát chị cả hỏi xem làm trò gì vậy, tính khí gì mà đẩy em bị thương như vậy. Vừa nói xong thì chị cả quay đầu tự đập đầu mình vào tường, nhưng sau cú đập đó, cô ta dường như tỉnh lại, trở về bình thường. Bản thân cũng ngơ ngác. Lúc này ba mẹ nghe tiếng cũng chạy ra, nhìn thấy cảnh này sao được, nhanh đưa con đi bệnh viện kiểm tra thôi, xem có chuyện gì không. Kiểm tra đủ thứ mà không tìm ra bệnh gì. Bác sĩ cuối cùng kết luận là gì? Nói có thể bị mộng du đột phát. Cả nhà cũng không để tâm lắm. Hôm sau đến trường, thằng em lớn kể chuyện chị cả mộng du rồi đẩy em bị thương cho Điền Tử nghe. Điền Tử liền nói với nó, mày cẩn thận đó, từ khi nhà mày dọn vào ngôi nhà đó, tao thấy một bóng ma bé gái cứ bám chặt theo mày từng bước. Nhưng mày cũng đừng lo, tao quan sát rồi, phạm vi hoạt động của con oán linh đó chỉ trong căn nhà của mày thôi. Ra khỏi căn nhà đó, nó không có khả năng gây hại gì cả. Nhưng hiện tại cách duy nhất để thoát là dọn nhà đi càng sớm càng tốt. Thằng kia nghe xong mù tịt, vừa mới được ở nhà to thì lại thế này sao? Bé gái quán linh gì đó nghe phì quá. Nó ảo cho qua rồi không nghĩ thêm. Đến khi tan học về đến trước cổng nhà thì thấy một bà hàng xóm đang cúi người nhìn trụng vào nhà, chẳng biết đang nhìn cái gì. Thấy nó đi đến, bà ta tiến lại nói chuyện, đại ý là tao là hàng xóm nhà mày, dạo này nhà mày có xảy ra chuyện gì không? Mấy người thuê trước ai cũng vậy, vừa dọn vào ở được mấy ngày là bán nhà ngay. Nếu nhà mày có gặp chuyện quái lạ thì cứ nói với tao, tao giới thiệu cho một người.
Tao có quen một thầy rất giỏi, cho thầy đến xem nhà trò. Thằng kia nghĩ bà này có vấn đề tâm thần không, cũng chẳng đáp lại câu nào, quay vào nhà luôn. Đêm đó ông bố không hẳn là ác mộng, nhưng cũng bỗng giật mình thức giấc, không ngủ lại được. Ông đứng dậy định đi kiểm tra hai đứa con trai, lên phòng đắp chăn cho chúng nó, xong xuôi đi xuống tầng dưới, đi ngang phòng con gái, ngoảnh đầu thấy cửa phòng không đóng kín, nhìn qua khe cửa, thấy con gái đang ở trong. Giữa đêm khuya sao vẫn chưa ngủ, còn đang xem tivi, gọi mấy lần mà con bé không thèm đáp. Đến khi ông đẩy cửa bước vào, căn phòng bỗng sáng trưng như ban ngày, như thể bước vào một không gian khác hoàn toàn. Căn phòng bừa bộn đầy vỏ đồ ăn vặt, rác rưởi khắp nơi. Sáng hôm sau người vợ mở mắt ra, chồng đâu mất rồi, đi tìm khắp nơi. Đến khi bước vào phòng con gái thì giật bắn người. Con gái vẫn đang ngủ bình thường, nhưng chồng thì nằm sấp dưới sàn, đã cứng đơ. Người vợ đau đớn không kìm được, cảnh sát đến xem xét, kết luận thi thể không có vết thương ngoài. Nguyên nhân tử vong nhiều khả năng là nhồi máu cơ tim đột ngột. Cả nhà chìm trong đau thương. Mới dọn vào nhà được mấy ngày mà ông đã ra đi. Chỉ có bà nội lú lẫn, chẳng hiểu chuyện gì xảy ra. Đến bữa ăn vẫn réo gọi con trai, kêu con xuống ăn cơm. Thằng cháu lớn nhìn cảnh đó, lòng đau như cắt, nói với bà ơi thôi đừng gọi nữa, ba cháu mất rồi. Nghe xong bà nội bật dậy khóa tay nó lại, kéo nó lại rồi cho một trận nên thân. Làm gì có đứa cháu nào nói về ba nó như vậy. Đến đây tao thật sự sốc hết hồn. Bà nội này là ai vậy? Bà nội đặc nhiệm à trời. Ba mất rồi, chị cả cũng không dám ở phòng cũ nữa, chuyển sang phòng đối diện. Vào phòng định dọn dẹp quần áo thì nghe tiếng ai đó đang cười khúc khích phía sau. Khi cô ta quay đầu nhìn sang, căn phòng cũ của cô ta đối diện, khe cửa thò ra một bàn tay người. Cái gì vậy trời? Rồi lại thêm một cái đầu người thò ra. Chị cả hoảng loạn khóa trái cửa phòng lại ngay, cầm cây gậy bóng chảy không dám bước ra ngoài. Dưới nhà mấy người đang ăn cơm, thằng anh lớn lên tiếng đề nghị. Ba mình đã mất rồi, tháng nào cũng phải trả nợ ngân hàng, mà căn nhà này thì rõ ràng có vấn đề, chi bằng bán nhà đi, về lại căn chung cư cũ thôi. Mẹ nghe vậy phản đối ngay, nổi giận luôn. Mày có suy nghĩ gì không hả? Bán nhà là sao? Ba mày làm lụng cả đời, chỉ mong cả gia đình được ở nhà rộng. Mày bán nhà là mày có xứng đáng với ba không? Lúc đó bà nội cũng bỗng dưng lên tiếng, hét lên về phía trên tầng. Mày cười cái gì mà cười mãi vậy hả? Chẳng ai biết bà hét cho ai nghe. Cảnh chuyển tiếp, sáng hôm sau thằng anh lớn vừa dậy nhìn xuống sân, thấy ông nội dưới vườn đang bới đất bằng tay không. Cái gì vậy? Nó chạy xuống, ông ơi ông đào gì vậy? Thôi đi, ông đào đến tay chảy máu rồi kìa, can thế nào cũng không được. Ông cứ vừa khóc vừa đào tiếp, cho đến khi bà nội ra gọi. Ông làm gì đó, ông mới chịu dừng tay. Nhưng lúc này nhìn kỹ, ông nội cũng có gì đó không bình thường, nhìn bà như nhìn người yêu thủ đầu, vui vẻ đi về phía bà. Mới đi được vài bước thì bịch một cái ngã lăn ra đất co giật, đưa đi cấp cứu ngay thôi. Đến bệnh viện rồi, bác sĩ kết luận là xuất huyết não, không phải nhồi máu cơ tim. Thế là ông nội cũng ra đi. Bên kia Điền Tử vẫn đang lo lắng cho thằng anh lớn, nên chủ động tìm gặp nó, nắm lấy tay nó. Thằng này nhắm mắt lại, tưởng Điền Tử muốn hôn nó, lòng gan dạ thật sự. Ba vừa mất, ông vừa mất, mà vẫn còn tâm trí nghĩ đến chuyện hôn. Điền Tử bảo, hôn gì chứ? Ý tao là, tao phải chạm vào tay mày thì mới nhìn thấy được. Con oán linh cứ bám theo mày đó, là chuyện gì? Ngay khoảnh khắc hai ngón tay chạm nhau, Điền Tử bị kéo vào không gian do oán linh tạo ra, trong đó còn thấy cả bà nội của thằng kia. Điều này nói lên điều gì? Bà nội cũng có âm dương nhãn đó các bạn ơi. Quay lại, Điền Tử thấy một bóng hình không ngừng phình to, ngày càng lớn hơn. Con oán linh đó lao thẳng về phía cô. Cô sợ hãi vội chạy thoát khỏi ảo cảnh đó ra ngoài, rồi cô liên tục dặn dò thằng anh lớn, thôi không nói nữa, mau lên, về nói với mẹ mày lo mà dọn nhà đi thôi, đừng có trì hoãn nữa. Thằng anh lớn trong lòng cũng hiểu, nói với mẹ cũng vô ích. Nó bỗng nghĩ đến ai, chính là bà hàng xóm đứng trước cổng nhà hôm trước, nghĩ nhờ bà đó giới thiệu cho vị thầy trừ tà mà bà đề cập. Không ngờ ông thầy này lịch kín mít, người ta còn xếp hàng đặt hẹn, sớm nhất cũng phải hơn 1 tháng nữa mới đến được. Đùa tao à? Mới mấy ngày thôi, nhà đã chết 2 người rồi, còn chờ 1 tháng nữa, mấy người còn lại trong nhà chắc tiêu hết mất. Đến đó thằng em út khát nước nửa đêm, định xuống lầu lấy nước uống. Uống xong nước chuẩn bị lên lầu, thì ở hành lang, đèn bắt đầu nhấp nháy lạ xạ. Và trong ánh đèn nhấp nháy đó, thấy chị cả đứng ở đầu cầu thang, như thể đang ra hiệu gọi nó đến. Thằng anh lớn đang ngủ say thì nghe bên tai như tiếng thằng em đang gọi, anh ơi, cứ lặp đi lặp lại mãi, gọi tên nó lơ mơ lăn mình lại, cảm thấy có gì đó không ổn. Thằng em chẳng phải vừa xuống uống nước sao? Nó vội nhảy ra khỏi giường chạy xuống lầu, tìm khắp trên lầu dưới lầu một hồi, không thấy thằng em đâu, người đâu mất rồi vậy. Đến khi lên tầng 2, nó chạy vội đến xem, thằng em ngã xuống,
người méo mó như robot biến hình. Đúng lúc đó, Chị Cả như bị nhập, mắt đờ ra, cầm gậy bóng chày lao vào đập liên tiếp. Trong lúc hỗn loạn, nó giật được cây gậy lại. Chị Cả thản nhiên đi vào bếp. Làm gì vậy? Lấy dao phay ra. Lúc này Chị Cả vẫn còn chút ý thức của mình, vừa khóc vừa rên rỉ rằng em không muốn đâu, em chịu hết nổi rồi. Vừa nói vừa đưa con dao lên kề vào cổ mình, một nhát xuống, máu phun ra khắp nơi. Lúc này mẹ cũng đi từ phía sau lại, mắt cũng trống rỗng vô hồn. Bà cứ thế nói mình mệt rồi quay vào phòng ngủ đóng cửa lại. Thằng anh lớn chạy theo vào phòng. Tao cảm giác lúc bà mẹ bước ra hồi nãy, ra khỏi phòng đó, bà đã chết rồi. Cái thứ vừa bước ra đó là hồn ma của bà ấy. Thằng anh sợ run người chui xuống gầm giường nằm co ro. Tiếng cười của oán linh vang vọng khắp căn phòng, và bóng đèn đó từng bước tiến lại gần chiếc giường. Đúng lúc tính mạng ngàn cân treo sợi tóc. Mày đoán xem chuyện gì xảy ra? Đến đây tao cười vỡ bụng luôn. Bà nội không cần kích thích, không cần gì hết. Nhà có người chết thì cần kích thích. Bà bỗng dưng thức tỉnh như siêu anh hùng, năng lượng bừng sáng, không còn lú lẫn nữa. Khi thế hừng hực, bà hỏi thằng cháu lớn rằng giờ bà cháu mình phải làm gì. Thằng cháu sợ quá ú ớ. Làm gì là làm gì? Bà ơi, lo an táng cho mọi người đi chứ, lo hậu sự thôi chứ còn gì. Bà bảo nói bậy, đâu vô dụng. Bà cháu mình phải trả thù, nhưng trước khi trả thù, hai bà cháu cần đến đồn cảnh sát làm việc cái đã, lấy lời khai. Vì nhà chết nhiều người quá, cảnh sát dựa trên dấu vết hiện trường để điều tra. Kết luận về chị Cả và mẹ là gì? Tự tử. Còn thằng em thì kết luận là tai nạn. Sau khi loại trừ nghi vấn bị giết, họ cho hai bà cháu về. Ra khỏi đồn, việc đầu tiên là gì? Mày đoán bà nội làm gì không? Nghe này, sau màn này bà đẳng cấp lắm. Làm gì? Dắt cháu đi tắm hơi tẩy trần trước, cho thoải mái cái đã, rồi hóa thân thành bà nội phong trần bất kham. Tao đoán hồi trẻ bà chắc thuộc băng đảng nào đó, tết tóc đen, phong thái cực kỳ ngầu. Đến trước cửa nhà còn chửi mấy thằng cảnh sát. Tao hợp tác điều tra đàng hoàng, sao chúng mày còn dán niêm phong nhà tao? Rồi trước khi vào nhà con dặn cháu, mày cứ cười to lên, mày cười càng to thì nó càng sợ mày. Mày mà nhát gan thì nó mới dám ăn hiếp mày, hiểu không? Rồi hai bà cháu như hai người tâm thần vừa cười ha ha, vừa đi vào nhà. Bà còn lên cho cháu một kế hoạch tập luyện hẳn hoi. Đại ý mày người gầy như con gà, đừng nói bắt ma, bắt người mày còn chưa nổi. Sau đó bà còn truyền thụ một bài quyền, dạy cháu đánh quyền tự chế, rồi bảo cháu rằng mục tiêu của bà cháu mình là gì? Là phải trả thù. Trả thù, câu này tiếp thêm máu cho thằng cháu lắm. Một hôm cháu đang lau cửa sổ, nhìn ra thấy bà nội đang làm gì. Bà đang đào đất ở sân sau, nhưng bà không đào tay không, bà dùng xẻ, nhưng cũng không ổn. Nó nhớ lại ông nội, sợ lắm, vội chạy ra. Bà ơi, bà đào làm gì vậy? Thôi đừng đào nữa. Bà bảo mày thôi đừng có mà riêng gì. Tối qua ông nội về báo mộng cho bà, nói dưới này có thứ rất quan trọng. Hai bà cháu đào mãi thì đào lên được một cái ba lô học sinh, còn thêm một chiếc giày nữ cỡ lớn, cuối cùng đào lên một hộp sọ người. Trong ba lô có một thẻ học sinh, tên ghi trên đó là Tiểu Bạch Hợp. Lúc này bà nội bỗng hóa thành thám tử Sherlock Holmes, phân tích một hồi và kết luận con oán linh này bị chính gia đình ruột thịt sát hại, và con oán linh đó chính là Tiểu Bạch Hợp. Vừa phân tích xong, hồn ma của Tiểu Bạch Hợp bỗng nhiên xuất hiện trong nhà bếp. Bà nội không hề sợ chút nào, bảo cháu đừng sợ, ba mày hồi đó ngày nào cũng lo trả nợ ngân hàng, áp lực quá người yếu đi, nó mới nhân cơ hội hại ba mày. Mày cứ sống lạc quan lên, nó chẳng làm gì được mày đâu, cứ chửi thẳng vào mặt nó là xong. Thằng cháu nghe dòng máu bừng lên, quay sang Tiểu Bạch Hợp chửi thẳng một tràng. Cứng họng chưa? Không biết có thật sự hiệu nghiệm không? Nhưng chửi xong Tiểu Bạch Hợp thật sự biến mất. Không lâu sau, bà hàng xóm dẫn vị thầy trừ tà đã đặt hẹn trước đến gõ cửa. Bà hàng xóm bước vào nói, tôi nghe nói nhà chị không may có chuyện, tôi đã đưa thầy đến rồi. Bà nội bạo lực vốn không kiên nhẫn, tát bà hàng xóm một cái, rồi bảo, thôi đi, cút ra cho tao, mày đến đây làm gì? Vô tích sự. Rồi còn cho ông thầy một cú đấm thẳng vào bụng và phun thẳng một bãi nước bọt vào mặt hai người, cực kỳ phong cách. Chiều hôm đó bà nội bảo cháu, bà cần đi ra ngoài giải quyết việc, dặn cháu đừng sợ, ở nhà chờ bà về ngoan ngoãn nhé. Rồi bắt xe đi luôn, không nói đi đâu, cũng không nói làm gì. Đến tối mà bà nội vẫn chưa về. Thằng cháu ở nhà một mình, nhưng được bà truyền dạy rồi, nó không còn sợ như trước nữa. Dù mơ hồ cảm nhận Tiểu Bạch Hợp đang nhìn mình từ trong bếp, lần này nó bình tĩnh hẳn, không hoảng loạn như xưa. Nhớ đến bài học bà dạy, bí quyết cười ha ha, gặp chuyện đừng sợ, cứ cười lên là xong. Nó cất tiếng cười, được rồi, tao biết mày đang ở đây, thôi đừng dọa nữa, tao không sợ mày đâu nghe không. Bỗng nhiên đèn trong phòng bắt đầu nhấp nháy loạn xạ. Tiểu Bạch Hợp dùng ảo ảnh tái hiện lại cảnh thằng em chết thảm trước mắt. Lần này thì hỏng rồi, nhìn cảnh đó không chịu nổi, tinh thần sụp đổ. Đang lúc hoảng loạn thì từ ngoài, Điền Tử chạy vào gọi tên nó. Điền Tử thật ra cũng thích nó lắm, cô cảm nhận được thằng này đang gặp nguy hiểm nên đêm hôm chạy đến ngay. Thằng anh được cứu nhưng Điền Tử thì bị Tiểu Bạch Hợp tóm lấy kéo đi mất. Thằng anh sợ mất mật, cùng lăn bò chạy ra ngoài. Vừa chạy ra cổng thì gặp ngay bà nội vừa về.
Bà nhìn bộ dạng nó, lập tức tát cho một cái. Mày làm sao vậy hả? Rồi quay ra mở cốp xe. Trong cốp có ai? Chính là ba mẹ và em gái của Tiểu Bạch Hợp. Hóa ra bà nội đã thơi thám từ từ tìm ra tung tích gia đình Tiểu Bạch Hợp, địa chỉ nhà hiện tại của họ, rồi tự tay bắt trói cả bọn mang về. Vào trong nhà, bà nội lôi ra từ túi một bộ đồ nghề, búa, cờ lê, dùi, đủ bộ như tiệm sửa xe luôn. Nói đi, các người hại chết Tiểu Bạch Hợp như thế nào? Làm con bé đầy oán khí, để rồi nhà tao bị giết sạch 5 người. Không chịu nói hả? Bà nội cầm búa lên không do dự, hai nhát đánh thẳng vào chân ba của Tiểu Bạch Hợp gãy đôi. Thằng cháu đứng bên cạnh coi mà hết hồn. Đây có phải bà mình không? Sao xa lạ quá vậy? Bà nội vẫn chưa dừng, vẫn không chịu nói hả? Tao không trị được các người sao? Rồi đổi sang công cụ khác, lần này đổi dùi. Một cái dùi đóng thẳng vào đầu gối cha Tiểu Bạch Hợp nát bét, tàn nhẫn cực kỳ. Rồi bà quay sang hét vào phòng, ra đây đi, nguôi giận chưa nào? Lúc này đèn trong nhà lại nhấp nháy, Tiểu Bạch Hợp hiện ra dưới dạng hình hài thủa nhỏ, như một đoạn phim chiếu lại, tái hiện toàn bộ sự thật. Chuyện gì vậy? Nguyên là 10 năm trước, căn nhà này chính là nơi gia đình 4 người của Tiểu Bạch Hợp sinh sống. Tiểu Bạch Hợp là một cô bé ngoan ngoãn dễ thương, cô bé còn có một cô em gái. Nhưng khi Tiểu Bạch Hợp dần lớn lên, người cha, con người đó là một kẻ biến thái, đã xâm hại Tiểu Bạch Hợp. Khi mẹ phát hiện ra, không biết do sợ hãi hay sợ tai tiếng lộ ra ngoài, bà im lặng hoàn toàn. Sau đó người cha ngày càng quá đáng hơn, cứ lôi con bé lên tầng trên, còn mẹ thì ngồi như cái xác không hồn, không dám hé nửa lời. Sau đó Tiểu Bạch Hợp, để tránh bị kẻ cầm thú quấy rầy, tự nhốt mình trong phòng ngủ không chịu ra ngoài, rồi dùng kéo cắt trụi mái tóc dày của mình, gọi thế nào cũng không ra, không chịu ăn cơm, ngày ngày chỉ sống nhờ đồ ăn vặt, nhốt mình ăn uống vô độ. Từ một cô bé thanh tú xinh đẹp, tự ăn mình thành gần 200 cân, phình to như cái bổ. Mẹ cô ta mỗi ngày chỉ dám để 3 bữa cơm trước cửa phòng. Van lơn con ra ăn chút đi, tha thứ cho ba đi con. Lúc đó bị em gái cản lại. Em gái cũng lớn rồi, tao đoán mấy năm đó, người cha chắc cũng đã làm điều đó với em gái luôn. Trong lúc hai chị em giằng co, dù thân hình to lớn cũng không địch nổi, cả ba mẹ lẫn em gái hợp sức lại siết cổ cô bé đến chết, rồi đêm đó mang thi thể cô chôn xuống khu vườn sau nhà. Sau đó cả gia đình dọn đồ bỏ trốn, chuyển đi nơi khác. Vì vậy oán khí của cô bị giam cầm trong ngôi nhà này không thoát ra được. Biết được sự thật, bà nội tức giận điên người. Đồ súc sinh, được rồi, bọn chúng tao giao cho con xử lý đi. Tiểu Bạch Hợp cầm lấy cây xà beng, ghim cha vào mặt bàn, một cú xà beng nhắm thẳng vào điểm hiểm, rồi tiếp tục đập chết em gái. Nhưng khi đến lượt người mẹ, dù suốt 10 năm im lặng, vẫn ngày ngày mang cơm cho cô, Tiểu Bạch Hợp do dự mãi, cuối cùng không ra tay được, nhưng vẫn khoét mù cả hai mắt bà ta, cũng coi như hả giận phần nào. Đại thù đã báo xong, Tiểu Bạch Hợp cũng trả tự do cho đền tử. Sau đó hồn ma ba mẹ và chị, 5 hồn ma đã khuất của gia đình cũng hiện ra, cùng Tiểu Bạch Hợp đi đầu thai. Không phải cảnh này cũng cảm động đấy, nhưng mà tao bỗng dưng nghĩ lại, ba mẹ thằng anh lớn những người chết đó oan không? Mày có oán khí thì liên quan gì đến họ? Bắt họ chịu trận thay cho kẻ có tội. Dù sao câu chuyện kết thúc, sau khi mọi ân oán qua đi, bà nội bạo lực trở về với hình dạng lú lẫn như cũ. Thằng cháu một mình không thể chăm sóc bà, đành đưa bà vào viện dưỡng lão, rồi ngoài giờ học thì đi làm thêm kiếm sống. Còn căn nhà đã xảy ra bao nhiêu cái chết đó, sau đó bị môi giới thu hồi rồi phá rỡ. Bộ phim kết thúc ở đây. Phim này nói sao nhỉ? Điểm đâu bần 6/10. Nửa đầu phim là kinh dị Nhật Bản thuần trùng điển hình, mở màn ma quỷ quấy phá, cư dân liên tiếp chết thảm, cảm giác áp bức đẩy lên tới đỉnh. Nhưng nửa sau phim đột ngột chuyển thể loại khi bà nội xuất hiện, dùng nắm đấm trừ tà, bất ngờ trả thù đủ kiểu, lại hơi hướng hài hước. Nếu không, tao đoán điểm đâu bần còn cao hơn nữa. Có thể đạo diễn ở nửa sau muốn truyền đạt thông điệp tích cực đến khán giả là ăn uống đầy đủ, rèn luyện thường xuyên, giữ tinh thần lạc quan chính là bổ hộ thân tốt nhất trước mọi thử thách cuộc đời. Phim có mang theo chút ý nghĩa giáo dục đó. Được rồi các bạn ơi, tao là Dương, hẹn gặp lại kỳ tới nhé. Ok.